Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với bài gameplay review của Daddy's Corner. Và hôm nay là bài review của mình về 30 Minute Missions CL Nova. Và dĩ nhiên, đối với dòng 30 Minute Missions, mình sẽ thêm cái bộ phụ kiện vì chơi dòng này, thêm vũ khí vào thì nó mới đã. Mốc thời gian đã có sẵn ở góc trái, các bạn cứ bấm vào rồi theo dõi nhé. Và toàn bộ các thứ ở trong bài review đều có thể được mua tại Librarian Gunpla, Bandai and Accessories. Dưới một chú thích đã có sẵn link mua hàng của shop, các bạn nhớ xem qua nhé. Now, here we go. Trước tiên, ở màn trình của hộp thì tiếp tục là thiết kế quen thuộc mà các bạn đã thường thấy ở dòng 30 Minute Missions. Bên phải là con CL Nova màu xám đen, còn bên trái là tấm hình minh họa khi sử dụng chung với các bộ giáp được bán riêng. Bộ giáp bên đây được gọi là Officer Unit, chỉ được dùng cho các sĩ quan. Còn bên đây được gọi là Defense Operation, nó được dùng cho mục đích phòng thủ và cũng sẽ là bộ giáp được review trong bài ngày hôm nay. Lật xuống mặt bên thì đây là tiếp tục cái tấm hình giới thiệu về sản phẩm lần này. Chúng ta có mặt trước sau, biên độ, một vài pose hành động và cuối cùng là hình khi bạn kết hợp nó với các bộ giáp khác nhau. Điểm mới nhất mình thấy ở đây là phần thông tin về miếng sticker khác với các miếng cũ. Khác như thế nào thì tí nữa mình sẽ cho các bạn coi, và nói chung thì nó cũng không có gì mới hết cả. Cho nên chắc mình nghĩ đây là lần cuối cùng mình sẽ review về hộp của dòng này. Và đây là khi bạn lắp hết tất cả mọi thứ trong hộp lại. Mình sẽ cho nó xoay một vài vòng để cho các bạn thấy được tổng thể về mặt ngoại hình, màu sắc và cùng với mình quyết định xem là nó có đẹp hay không. Theo như thông tin trong sách hướng dẫn thì CL Nova được thiết kế cùng thời với Portanova đến từ một hành tinh ngoài trái đất có tên gọi là Balian. Cả CL Nova và Portanova nói chung là các robot của dòng này được gọi là X-Max, nên đây sẽ là tên mình gọi chúng thay cho chữ Mobile Suit từ nay về sau. Còn vào ngoại hình thì nhìn chung, CL Nova trông rất lạ. Đây chắc chắn là một sự kết hợp khá hay giữa hai chủ đề người hành tinh và robot trong vũ trụ 30 Minute Missions. Bạn có được thiết kế một mắt như ở con Portanova, nhưng lần này cánh tay được kéo dài ra, chân được làm to hơn, eo được vuốt cho gọn lại và phần đầu chắc chắn đến từ các bộ phim khoa học viễn tưởng và mang lại vẻ ngoài rất ấn tượng cho kit ngày hôm nay. Quá trình lắp ráp và xử lý ghẻ cũng là câu hỏi được khá nhiều bạn đặt ra. Bạn sẽ không phải lo lắng mấy về chúng do Bandai sử dụng nhựa khá mềm chứ không phải là loại nhựa cứng mà các bạn hay gặp ở cái phần màu tối. Còn về phần so sánh size thì đây là khi bạn cho nó đứng kế bên Portanova, cụ Beyond và cuối cùng là Highway công lý. Lúc đầu mình tưởng nó sẽ bự hơn Portanova do cặp giò khá to, nhưng tính ra khi đứng thì cũng bằng cụ mà thôi, hoặc là Hương công lý kế bên, không có bự cho lắm. Và một số bạn ở đây cũng khá lo lắng về khớp cũng như là phần biên độ, và để trả lời, chúng ta hãy cùng nhau đi vào phần biên độ cử động. Trước tiên là về phần đầu, nó tốt bất ngờ luôn. Phần cổ bên trong có thể ẩn vào khi các bạn gập đầu xuống, còn khi nhìn lên trên, nó sẽ lồi ra cho bạn một góc nhìn khá đẹp và cũng rất cao. Đây là khi nó nhìn hết lên phía trên, còn đây là nhìn xuống phía dưới. Cái chảo anten này là một khớp trụ mà thôi để mình tháo ra luôn cho nó đỡ vướng. Khớp vai có thể được đẩy ra phía trước, khớp gập ở giáp vai, cánh tay có thể được đưa lên trên khá cao, xoay một vòng ở bắp tay. Khuỷu tay tuy là một khớp đơn nhưng nó có thể được gập lại rất tốt. Và cuối cùng, cổ tay là một khớp bì. Còn về phần ngực thì do nó khá là trống trải nên bạn có thể nghiêng ra trước và sau rất tốt. Ví dụ như đây là nghiêng hết về phía trước, phía sau, sàn trái phải cũng tương tự. Đối với kit ngày hôm nay nó không có váy, nhưng bạn vẫn có các lỗ nhằm trong trường hợp bạn muốn gắn khớp vào. Khớp háng thì như thường lệ có thể được đưa xuống, giúp cho việc đá chân ra trước và sau được thoải mái hơn. Ví dụ như đây là khi đá ra phía trước, còn đây là khi đá ra phía sau. Khá tốt. Còn đây là cú xoạc chân, xoay ở bắp đùi. Ở đây cái khớp con mình nó hơi bị xi đau một tí, thì các bạn thấy là nó không có được cứng cáp cho lắm, lỏng lỏng thế nào ấy. Còn về phần gập gối thì tuy chân to nhưng nó tốt bất ngờ luôn các bạn. Bạn có một khớp đôi ở đây giúp chân có thể được gập lại hết cỡ, cho bạn một đường cong khá là đẹp. Về phần cổ chân thì nó có một khớp bi và một khớp gập giúp bàn chân có thể xoay được một vòng 360 độ. Nghiêng về trước, về sau khá là ổn. Quay qua lại sang hai bên thì hoàn toàn tuyệt vời. Và cuối cùng, phần gót chân được nối vào trong bằng một khớp bi nên bạn có thể di chuyển nó như thế này, cũng như là xoay qua lại sang hai bên. Còn về phần phụ kiện đi kèm thì chúng ta có một chút xíu mà thôi.
Nó bao gồm một miếng sticker với số thứ tự từ 0 đến 9, phòng trong trường hợp là bạn muốn xây nguyên một đạo quân luôn. Nó khác với cái miếng cũ là bạn có thêm cái phần như logo và tên gọi nhằm tăng độ chi tiết cũng như là tính thẩm mỹ cho các S-Max trong đạo quân của các bạn. Còn về vũ khí thì bạn có một cây súng lục bé tí mà Kit đang cầm. Nó cũng y chang các vũ khí trước khi trên súng có các lỗ 3mm, còn ở phần nòng súng bạn có thể tháo ra và kết hợp qua lại giữa cái kit với nhau. Ví dụ như mình sẽ sử dụng cây súng của con Portanova, tách phần đầu ra, gắn lại vào phần cán, thì đây là một cách kết hợp của các bạn. Nói chung dòng 30 phút này Bandai đánh chủ yếu vào cái khả năng chơi và phối hợp với cái món vũ khí với nhau, cho nên bây giờ là đến lúc phối hợp nó với món vũ khí và lên đồ cho CL Nova. Đầu tiên thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vào bộ giáp phòng thủ Defense Operation. Nó được thiết kế riêng cho CL Nova, màu xám với số thứ tự là 19. Cùng nhau lật ra mặt sau, tháo ra và chúng ta chỉ có một runner duy nhất nằm ở bên trong. Khá là đơn giản. Và khi lắp xong thì đây là bộ giáp hoàn chỉnh cho Kit ngày hôm nay. Quá trình lắp ráp cũng rất dễ dàng, bạn tháo ngực cũ, gắn ngực mới. Giáp vai cũng tương tự. Bạn tháo một bàn tay bên nào cũng được. Gắn cái bàn tay bự này vào. Bây giờ là đến phần radar ở phía sau. Cuối cùng là phần mặt. Vậy là xong, nhìn nó rất đẹp luôn. Tuy là mang cái tên phòng thủ nhưng nó vẫn cho mình một cảm giác rất hổ báo, rất muốn sáp lá cà do bàn tay bự màu xám và phần mặt với thiết kế hiệp sĩ. Ngoài ra, phần giáp vai được vuốt nhọn qua hai bên với hai bộ đẩy, cộng với cái sừng xám đem đến cho CL Nova một vẻ ngoài trông rất ấn tượng. Đối với phần bàn tay thì chúng được thiết kế giống như phần váy trước ở con High Grade khi ba cái móng này được dính liền lại với nhau. Các bạn cắt nó đi thì nó sẽ di chuyển theo từng cái. Phần mặt nạ có thể được mở lên. Và cuối cùng, để tăng khả năng phòng thủ, bạn có thể sử dụng phần anten hình tròn, gắn nó vào bên tay còn lại. Vậy là xong. Và cái đến trong bài review đó chính là bộ Option Pack Set 1. Tất nhiên bạn sẽ còn set 2, set 3, set 4 nữa. Nhưng từ từ, hôm nay mình sẽ làm set 1 trước. Và thực sự mình thấy cái set này nó cực kỳ phê luôn đó các bạn. Bên trong hộp chúng ta sẽ có 3 runner. Lắp chúng lại với nhau thì nó sẽ ra tất cả các pack như mình đã bày ra cho các bạn xem. Mình sẽ chia nó thành hai phần. Ở bên trái phía trên là các bạn giáp, phía dưới là các vũ khí, còn bên còn lại là các khớp với đường kính 3mm để cho các bạn tùy biến với dòng 30 phút này. Nhưng các bạn thấy là nó có quá trời quá đất luôn, cho nên bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem từng cái. Trước tiên chúng ta có được 4 phần giáp này, trông nó giống như các băng đạn hoặc là các phân giáp của Samurai thời xưa. Ở mặt sau thì đây là các khớp 3mm và bạn có thể dùng nó để gắn vào bất cứ chỗ nào trên kit, miễn là có chỗ cho bạn gắn. Ví dụ như con này nó không có váy, lúc này mình cứ gắn vào. Thì đây là phần váy bên và váy sau của các bạn. Nhưng khi gắn vào thì sẽ ảnh hưởng tới phần chân, và vậy tháo nó ra rồi gắn chỗ khác. Ví dụ như trên hai bắp đùi chẳng hạn. Đó, thay vì phần bắp đùi láng o, giờ nó có thêm chi tiết rồi. Tiếp theo bạn có hai phần giáp. Nó có hai khớp xoay ở hai bên và theo như trong sách hướng dẫn, đây được sử dụng làm giáp hông cho con Portanova hoặc Auto. Nhưng tất nhiên, với khớp 3mm thì bạn có thể thoải mái chơi theo cách của chính mình. Ví dụ như ở con CL Nova, do cái eo nó không có vừa nên mình sẽ chuyển nó xuống lỗ ở dưới khớp gối nhằm tăng thêm chi tiết cũng như là độ bự cho phần chân. Kế đến chúng ta có một cặp bộ đẩy. Nó bao gồm một ống xả, một giáp, còn ở phía sau có một khớp nên bây giờ kiếm chỗ để gắn thôi. Ví dụ như bạn có thể gắn ngay đây để bảo vệ phần kimochi. Gắn ở phía sau backpack để tăng thêm lực đẩy. Và điểm mình thấy phù hợp nhất tiếp tục là phần trên giáp gối hồi nãy. Đây, để mình thử cái này coi. Tháo ra, quay lại, sau đó gắn vào. Ồ, như vậy mình thấy nó đẹp hơn này các bạn. Haha, thích ghê á. Kế đến bạn có hai cục này, nhìn nó như là cái camera hoặc cảm biến nằm ở trên đầu hoặc ngực của Gundam. Mình thấy gắn vào đây là hợp lý nhất, do đây cũng là anten của S-Max. Và cuối cùng ở phần giáp thì bạn có hai ụ súng nhỏ xíu này. Gắn vào tay thì nhìn nó không có được đẹp cho lắm. Eo thì cũng không có ổn. Chim thì nghỉ chơi đi. Còn gắn vào đây thử xem. Đây, dùng để bảo vệ phía sau của S-Max tránh bị úp sọt. Còn về phần vũ khí thì bạn có hai cây súng như thế này. Nó có một khớp nằm ở đây nên bạn muốn lắp nó ở đâu cũng được. Nhưng tất nhiên, cây súng này theo mình thấy là chỉ có một chỗ duy nhất hợp lý là gắn trên cẳng tay của Kit mà thôi. Đây, bạn nào nói cái tay dài ngoằn ngoèo hay súng đạn ít, mua thêm bộ này, gắn vào, tao bắn cho sập nhà luôn.
Và súng này nó có một điểm mình khá thích, đó chính là phần đầu có thể được tháo ra. Nhìn cái khớp của quen không? Đúng vậy, bạn có thể sử dụng nó để gắn tất cả các loại nòng súng mà mình đã review ở dòng 30 phút này. Ví dụ sử dụng phần nòng này ở bài con Portanova. Tháo ra, gắn vào, vậy là xong, cực kỳ ổn áp. Nhưng nếu bạn không mua con Portanova thì bạn vẫn có thêm một lựa chọn để chơi. Bạn gắn nó vào phần nòng, thì nhìn đúng phê luôn các bạn. Cây súng nó còn dài hơn phần cánh tay luôn mà ghê coi chứ. Nói chung, giá trị chơi của bộ đồ này thì mình thấy nó rất nhiều luôn. Mình chỉ liệt kê ra một vài cách chơi thôi, chứ theo mình nghĩ bạn chơi theo kiểu nào cũng được. Phối hợp cực kỳ đã. Ví dụ như bạn có thể tháo toàn bộ phần súng này ra, gắn nó vào cây súng cũ. Đây, một khẩu súng lục 3 nòng, cực kỳ sáng tạo. Còn về phần khớp thì trước tiên bạn có hai loại này. Nó được dùng để kéo dài cái khớp của bạn ra. Nó bao gồm một khớp trụ, một khớp ngang và một khớp trụ cộng với một lỗ 3mm để các bạn gắn khớp vào. Ví dụ như khi mình gắn phần giáp gối này thì nó sẽ bị cộm lên một tí trong quá trình di chuyển. Lúc này bạn chỉ cần lấy nó, gắn vào đây giúp đẩy khớp dài ra một tí. Vậy là xong, hết cộm luôn. Như các bạn đã biết, trên người kit có khá là nhiều lỗ để gắn khớp vào. Tuy nhiên, có một vài chỗ nó sẽ khá là bị vô duyên. Do đó, mình sẽ cho hai cục này dùng để bịt chúng lại. Chỉ cần gắn nó vào các lỗ mà bạn không thích. Lúc này, kit đã có được một bề mặt rất trơn tru, ít lỗ và nhìn nó chi tiết hơn. Tiếp theo, chúng ta có được hai phần khớp to. Chúng được kết hợp bởi 4 phần với nhau và có thể được bẻ qua bẻ lại hai bên theo ý thích. Bạn có thể sử dụng nó nguyên một mảng như thế này, hoặc tháo một đầu rồi sử dụng chúng nguyên lẻ. Ví dụ như gắn vào phần khớp này ở trên vai. Sau đó, gắn phần anten vào. Lúc này, phần anten được sử dụng như một tấm khiên bảo vệ phía bên đây của CL Nova. Kế đến, bạn có hai loại này. Điểm khác biệt của chúng là cục bên đây, phần lỗ ở dưới sẽ bự hơn phần lỗ ở bên trên. Còn mục đích sử dụng thì bạn sử dụng chúng để nối các khớp lại với nhau. Ví dụ, mình gắn khớp to vào sau lưng, sau đó bẻ nó ra phía trước nhằm gắn súng vào. Mà như vậy thì làm sao để mà gắn? Lúc này, mình sẽ sử dụng phần khớp nối với lỗ 3mm ở hai đầu. Gắn vào. Chồng cây súng lên. Thì chúng ta sẽ có được một cây súng ở trên vai với biên độ cử động khá là ấn tượng. Đây là khi nó bắn. Còn khi chuyển sang chế độ nghỉ thì bạn lật nó ra sau. Quay phần súng lại. Vậy là xong, gọn gàng luôn. Tiếp theo bạn có hai phần khớp này. Nó bao gồm một khớp bi và một khớp 3mm. Theo mình thấy là cái khớp bi này nó khá là to và chỗ duy nhất bạn có thể gắn đó chính là phần giáp vai. Lúc này bạn cứ tưởng tượng như là đi đánh nhau bị bắn gãy tay đi ha. Lúc đó mình sẽ gắn nó vào như thế này. Gắn cái này để bịt khớp lại. Vậy là xong. Nhìn giống như là bị gãy một bên tay mà không có đồ để thay rồi ra đánh nhau vậy các bạn. Khá là hay. Tiếp theo bạn có một khớp này. Nhưng nó khá là giống với cái khớp gắn khiên mà bạn thường hay thấy ở cái con High Grade. Và do con CL Nova không có khiên nên mình sẽ dùng khiên của con Portanova. Và thay vì phần khiên được nối trực tiếp vào phần khuỷu tay, bạn có thể sử dụng khớp, sau đó gắn khiên để cho nó đeo theo chiều ngang từ ngoài vào. Lúc này nhìn sẽ tự nhiên hơn. Cuối cùng bạn có một cái cây, một cái tay cầm và hai cục khớp hình chữ thập. Và cái cây thì bạn có thể sử dụng chúng chung với các vũ khí của dòng 30 phút. Ví dụ như đây là cái thương ở bài review con Portanova. Gắn cục này vào đây, sau đó gắn phần cây vào. Lúc này cái thương của bạn nhìn sẽ dài hơn, đẹp hơn và trông cân đối hơn. Ngoài ra, để cất vũ khí cận chiến, bạn cũng có một cục này. Bạn gắn vào phía sau. Thì đây là nơi cất vũ khí của các bạn. Còn về hai cái bắt này thì chơi như thế nào mình cũng chưa nghĩ ra. Mốt biết thì mình sẽ nói, nhưng bây giờ bạn nào biết thì comment bên dưới với mình nhé. Vậy là đã xong bài review. Mình hoàn toàn hài lòng với những gì mà bộ giáp, phụ kiện cũng như là CL Nova đã đem lại cho mình. CL Nova đẹp một cách lạ thường. Bộ giáp phòng thủ trông như các hiệp sĩ. Và cuối cùng là bộ phụ kiện đem đến rất nhiều sự phối hợp mà bạn có thể chơi. Nó làm cho mình đi từ bất ngờ này đến bất ngờ khác. Và thực sự mình thích cái dòng này rồi đó. Chuẩn bị review thêm nha. Nhưng dù sao đi nữa, đó cũng là ý kiến riêng của mình. Còn các bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Tất cả các sản phẩm trong bài review đều có thể được mua tại Librarian Gameplay. Dưới một chú thích đã có sẵn link mua hàng của shop. Click vào để được giá tốt nhất đó. Mình là Đi và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian theo dõi bài review của mình. Để lại một like nếu các bạn thích và đừng quên quay lại để xem thêm cái bài toy review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.